Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Mọi người trên thế giới này có thể tạo ra hành tinh của riêng mình. Và bạn rõ ràng đã thức tỉnh hành tinh duy nhất có thuộc tính tử vong, nhưng lại bị mọi người cười nhạo là một thứ rác rưởi, chỉ vì đây là một cái ý kiến xâm lấn thế giới. Mỗi người thức tỉnh ra hành tinh đều phải phát triển nền văn minh của riêng mình, chống lại sự xâm lược của nước ngoài. Sự phát triển của nền văn minh phụ thuộc vào bản chất của chính nó. Một số người thức tỉnh thuộc tính công nghệ, trực tiếp xây dựng quân đội đệ nhất. Một số người thức tỉnh các thuộc tính dị năng, trong lúc vẫy tay, vô số dị năng giả liền xuất hiện từ hư không, và hành tinh thức tỉnh của bạn chứa đầy năng lượng tiêu cực của cái chết. Tất cả sự sống không thể tồn tại ở đây, nhưng với tư cách là người xuyên qua Bluesita, bạn không hề hoảng sợ, chỉ vì bạn chỉ muốn tất cả các loại ma dị. Vì vậy, bạn trực tiếp tạo ra một thế giới kỳ lạ của cuộc sống. Lúc này, một thông điệp xuất hiện trong đầu bạn. Thế giới chớt có kích thước một game. Nguồn thế giới 100 thế giới bình thường. Chỉ khi nền văn minh phát triển đến một mức độ nhất định để tạo ra những sinh vật cá nhân mạnh mẽ, sinh vật này còn được gọi là đơn vị anh hùng. Nhưng thế giới của bạn tràn đầy năng lượng tiêu cực của cái chết. Vì vậy, tâm trí của bạn di chuyển 80 điểm nguồn gốc thế giới, biến thành nơi sinh của Sadako. Xây thêm một cái giếng khô nữa. Sau đó, một đôi bàn tay trắng hung dữ từ sâu trong giếng khô, một cái đầu thò ra. Sadako được sinh ra. Trong khi đó, có một giọng nói trong đầu bạn chúc mừng bạn. Tạo thành công đơn vị anh hùng Sadako. Kiểu anh hùng chất lượng hiếm. Khả năng cấp 1 miễn dịch với tất cả các thiệt hại vật lý. Phục sinh. Kiểm soát tâm trí dịch chuyển và lời nguyền điện tử. Bạn rất phấn khích. Quá mạnh. Nhưng kỹ năng này trong giai đoạn đầu của thực là thần kỳ. Đặc biệt là sự hồi sinh. Điều này tương đương với việc trực tiếp sở hữu thân bất tử. 3 ngày nữa bạn đến trường để làm bài kiểm tra đánh thức. Tình hình thế giới cho. Tất cả đều được chiếu vào phòng quan sát. Khi máy ảnh gặp thế giới của bạn, có một giọng nói chế nhạo từ đám đông. Một thế giới không có sự sống. Không có đơn vị anh hùng. Một thế giới nhỏ như vậy không thể sinh ra sự sống. Tại sao lại sinh ra đơn vị anh hùng? Dựa vào năng lượng tiêu cực của cái chết cũng có thể tạo ra mọi thứ. Đôi mắt của hiệu trưởng sáng lên. Đi vào từ bên ngoài, lại còn có sự kiện kỳ lạ như vậy. Điều này tương đương với việc tạo ra một quy tắc thế giới mới. Tiềm năng tương lai không giới hạn. Một game thế giới. Tiềm năng là bao xa? Chỉ dựa vào điểm đột phá này của anh ta, đủ để nhận được điểm số cao hơn nhiều. Khi kết quả đánh giá được công bố sau 10 phút, Hoa Trường Tần Tuyết và bạn đều là kẻ thù. Không thể nào, có nhầm không? Xảy ra bug rồi à? Không phải hắn không có cách nào sinh ra bất kỳ sinh mệnh nào sao? Làm sao có thể có đánh giá? Lời nói vừa rơi, hình ảnh trên màn hình thay đổi. Một thế giới lạnh lẽo xuất hiện trước mắt mọi người. Người phụ nữ tóc dài đứng dưới giếng khô. Trong nháy mắt, cơ thể người phụ nữ liên tục nhấp nháy. Đột nhiên một khuôn mặt được che bởi mái tóc dịch chuyển đến phía trước, chiếm hoàn toàn màn hình. À, oa tiếp. Cái quái gì đây? Sao đáng sợ thế? Mọi người nhìn trông như một đơn vị anh hùng. Làm sao anh ta làm được? Trong một thế giới không thể tạo ra sự sống, tạo ra một đơn vị anh hùng. Thế giới quan không được xây dựng, có thể tạo ra anh hùng. Cái này cũng quá bất khả chiến bại. Thảo nào bạn có thể nhận được điểm cộng. KC cộng với đánh giá cũng không quá đáng phải không? Tần Tuyết đến bên cạnh bạn. Sao cậu tạo ra được đơn vị anh hùng vậy? Đó không phải sinh vật sống. Đúng vậy, thế giới chất của tôi không thể tạo ra sinh vật sống. Nhưng tôi đã xây dựng thành công những sinh vật không cần sự sống. Tôi gọi sinh vật này là kỳ lạ. Đang nói, hiệu trưởng gọi bạn và Tần Tuyết đến văn phòng. Đưa cho mỗi người các bạn 500.000 đồng tiền thế giới. Cùng đến phòng chứa đồ, nhận được một chai thuốc nguồn thế giới, một thẻ xây dựng và một thẻ dòng thời gian. Tiếp theo, bạn có thể tạo ra sinh vật kỳ lạ thứ hai. Bên cạnh Tần Tuyết đột nhiên mở miệng hỏi anh Thất. Kế hoạch tiếp theo của cậu là gì để cải thiện thế giới của cậu? Bạn nghĩ? Ngày mai tôi sẽ đến Hiệp hội Thế giới để thách thức điều gì đó. Tần Tuyết hơi ngạc nhiên. Chúng ta thậm chí còn chưa vượt qua bài kiểm tra thực tế của trường, trực tiếp đi vô chủ trì giờ chiến đấu thực tế. Cẩn thận một chút sẽ không thành vấn đề. Tần Tuyết nghĩ về chuyện đó. Tôi muốn đi với cậu. Bạn gật đầu đồng ý. Về đến nhà, bạn lấy ra thế giới bản nguyên dược tể uống. Xem ngẫu nhiên bảng điều khiển thế giới. Nguồn gốc thế giới thực sự tăng lên 170. Tiếp theo nên tiến hành xây dựng. Bạn phóng mình vào thế giới của cái chết. Và những gì bạn muốn tạo ra tiếp theo? Đồ tể đầu lợn. Bạn đã nghĩ ra câu chuyện kỳ lạ của tên đầu heo này. Bước tiếp theo là xây dựng một lò mổ. Và bạn có một thẻ xây dựng. Ý nghĩ vừa lóe lên trên bãi đất trống này. Một lò mổ tồi tàn dần được xây dựng. Ngay sau đó, lại trong chuỗi sắt trong kho của lò mổ, trên móc sắt, tạo ra từng cái xác bị đào bới. Bầu không khí được nhắc đến ngay lập tức. Sau đó, bạn bắt đầu xây dựng một người bán thịt đầu lợn. Một tiếng bước chân không ngừng vang vọng trong nhà kho. Bùm, bùm, một bóng người to lớn xuyên qua cái xác treo, sau đó mạnh mẽ quay lại. Chúc mừng bạn đã sản xuất thành công đơn vị anh hùng đầu lợn đồ tể loại chất lượng anh hùng. Khả năng cấp 1 hiếm có. Thức ăn. Mặt nạ đầu lợn và hóa thân hạt ma thuật. Bạn xem tin nhắn của người bán thịt đầu lợn, một chút bất ngờ, lại là anh hùng chất lượng hiếm có. Tuyệt vời, và khả năng của tên đồ tể đầu heo này cũng rất mạnh. Khác với Sadako, đồ tể đầu lợn có hóa thân xác chết.
Miễn là mặt nạ không bị hư hỏng, đồ tể đầu heo sẽ được tái sinh vô hạn. Lúc này, người bán thịt đầu lợn hét lên trong không khí. Dưới tiếng gọi của hắn, ba chú heo con từ trong bóng tối đi ra. Toàn thân màu xanh, trên đầu có nhiều cặp mắt phụ. Nhìn chằm chằm vào đơn vị mài mắt trên cơ thể lợn ma thuật, tinh thần sẽ bị ông nhiễm. Sẽ tưởng tượng mình là một con lợn. Ma châu này mặc dù chỉ là đơn vị bình thường, nhưng kỹ năng cũng tốt, và cũng là vua triệu hồi của người bán thịt đầu lợn. Có thể nói là một tặng ba. Bạn hài lòng rút lui khỏi thế giới tử vong. Sáng hôm sau, bạn và Tần Tuyết đến hiệp hội thế giới. Trong vô số phân loại thế giới cấp 1 đến 3, bạn trực tiếp chọn thế giới cấp 1. Rồi nguồn gốc thế giới bắt đầu hòa nhập, hai thế giới bắt đầu hợp nhất với nhau, và năng lượng phát ra từ thế giới của nhau. Cảm nhận được, đây là một thế giới ốc đang suy tàn. Thế giới của bạn đến và hợp nhất trên đồng cỏ. Hơi thở u ám của cái chất dường như không hợp nhau, nó nhanh chóng thu hút sự chú ý của bộ lạc. Bên ngoài có động tĩnh gì, hình như có cái gì đó đến với thế giới này. Người nhận ẩn danh mở miệng, có phải là thức ăn không? Nếu vậy thì bọn ốc chúng ta sẽ được cứu. Thủ lĩnh ốc giữ tia hy vọng cuối cùng, những tên ốc này vừa đến thảo nguyên, nhanh chóng đi vào rừng cây khô của bạn. Chẳng mấy chốc họ thấy một cái giếng khô, dường như có cái gì đó trong cái giếng đó. Dù nó là gì, miễn là có thể ăn được, những tên ốc này đã đói đến đỏ mắt. Và ngay lúc này, một phụ nữ tóc xoăn đột nhiên xuất hiện. Đây là con người, cô ta thật kỳ lạ, tại sao đến gần cô ta lại lạnh như thế? Tôi cảm thấy hơi sợ cô ta. Sợ cái gì, chỉ cần cho cô ta ăn là được rồi. Bọn ốc tấn công nhanh, nhiều cuộc tấn công rơi xuống, trực tiếp xuyên qua cơ thể của hạt phỉ. Tất cả bọn ốc lập tức đứng yên tại chỗ. Chuyện gì vậy? Những gì chúng ta thấy có phải là ảo giác không? Một con bò tót cảm thấy lạnh sau lưng, lập tức nhìn lại phía sau, nhưng không thấy gì cả. Người đàn ông trên lưng người đang nằm trên lưng người. Khoảnh khắc tiếp theo, người đầu bò đột nhiên lộ ra một nụ cười quái dị, sau đó đưa móng vuốt sắc nhọn vào ngực mình, tự móc tim mình ra. Một nỗi sợ hãi kỳ lạ ngay lập tức tràn vào trái tim của những người ốc này. Sadako lợi dụng di chuyển nhanh không bị tổn thương về thể chất, đặc điểm của tấn công, ngay lập tức xuất hiện phía sau những con ốc này, sử dụng kiểm soát tâm trí để khiến những con ốc này tự sát. Vài phút, 3 tên ốc đã tự sát. Những tên ốc còn lại đều hoảng sợ nhìn về phía trước. Lạ thật, nó là cái quái gì vậy? Rất nhanh tổng số của đối phương giảm một nửa, bạn thể hiện một nụ cười đắc ý, sức mạnh kỳ lạ thật sự rất mạnh. Nhưng hướng họ muốn đi hơi sai rồi. Có nhà ở đó, chúng ta trốn đi. Tôi ngửi thấy mùi thịt. Tôi cũng ngửi thấy, nó đến từ ngôi nhà này. Họ đi vào nhà kho, một bóng người xuất hiện trước mặt họ. Đầu heo lấy dao rớt heo ra, đồng thời 3 con heo con trông kỳ lạ lao ra từ phía sau. Không có khả năng tự vệ, 3 con ốc lập tức bị đánh ngã xuống đất. 2 con ốc bị bắt. Đôi mắt kỳ lạ trên đỉnh đầu bị thu hút, lập tức nằm trên mặt đất phát ra tiếng lợn kêu. Những tên ốc khác thấy vậy, ngay lập tức phát động tấn công vào chỗ lồi gối. Đồ tể đầu lợn không làm gì để né tránh, nhưng trên người lại không có bất kỳ máu tươi nào chảy ra. Đồng thời, con dao rớt lợn trong tay anh ta được vẽ ra, người thú trực tiếp bị rớt. Đây là đao gì vậy? Thật kinh khủng. Đột nhiên, tên đồ tể đầu heo tóm lấy một cái xác và trốn đi. Trong khi đó, vết sẹo trên người hắn phục hồi với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Tại sao tên khốn này lại cảm thấy kỳ lạ như vậy? Mau chặt đầu hắn đi. Một con ốc nhắm vào cổ người đầu heo. Một đao nhấp vào. Đầu của tên đồ tể đầu heo cứng ngắc rơi xuống đất. Chót rồi, hắn chót rồi. Cái quái gì thế này? Sao ngay cả máu cũng không chảy ra một giọt? Dù nó là gì, chỉ cần chót là được rồi. Nhưng ngay lúc này, một người hoảng sợ hét lên rằng anh ta vẫn chưa chót. Hắn vừa chớp mắt, đừng ngạc nhiên, mắt này còn chưa mở. Tên ốc này bỗng nhiên nghĩ ra cái gì, mở miệng run rẩy. Vừa rồi chúng ta lấy đầu người heo, khi cắt xuống, hắn đã mở mắt. Nhưng bây giờ làm sao có thể nhắm mắt lại? Xin ai đó hãy nghe thấy điều này và nhìn vào người bán thịt đầu lợn một lần nữa. Chỉ thấy đồ tể đầu heo hai mắt nhìn chằm chằm bọn họ và nở một nụ cười kỳ lạ. Thịt của các anh thơm quá. Trong khi đó, đồ tể đầu heo lập tức mọc ra một bộ thân hình, biến thành một con lợn rừng khổng lồ. Đồ tể đầu lợn biến thành lợn ma thuật, sức mạnh tăng lên rất nhiều, như một chiếc xe tăng lao qua, nhưng đây gọi là X. Những người cuối cùng trên thế giới này đều chết hết. Bạn hài lòng xem tất cả những điều này. Tiếp theo là có thể đem thế giới này hòa nhập với thế giới của riêng bạn, để ảnh hưởng đến ý chí thế giới của chính mình. Bắt đầu nuốt chửng và hợp nhất thế giới này. Nhấn chìm thế giới hợp nhất, nhận nguồn gốc thế giới 120 cái chớp. Thế giới mở rộng lên 29 km, nhận thẻ tính năng sao chép. Xem ra thế giới của tôi không thể sinh ra, đặc tính của cuộc sống sẽ không thể thay đổi trong một thời gian. Bạn nhìn vào thẻ tính năng sao chép trên bảng điều khiển, sao chép thẻ tính năng chất lượng hiệu ứng cuối cùng. Có thể dùng để tạo hoặc sao chép một đơn vị cuộc sống, nhưng đơn vị này sẽ bị hỏng sau 3 ngày nữa. Thẻ tính năng sao chép này thuộc về loại có thể gặp không thể tìm thấy trong bóng tối. Giá của thẻ này đã bị sa thải hàng chục triệu cái rồi. Bạn cười. Nếu bạn sử dụng thẻ này để tạo ra một bản ngã sao chép anh hùng, vậy 3 ngày sau còn có thể chớp trước mắt bạn không? Đáp ứng những yêu cầu này không phải là phú giang sao? Tế bào của phú giang có thể sinh sản vô hạn, tạo ra rất nhiều phú giang.
Hội nhập thế giới trước mắt đã hoàn thành, nhưng nó cần một thời gian nhất định để ổn định. Đô tể đầu lợn cũng đang được nâng cấp, vì vậy, bây giờ không thích hợp để thử thách một lần nữa. Bạn cứ rút lui khỏi thế giới. Cùng Tần Tuyết từ hiệp hội thế giới ra, nhân viên ở sảnh liền để ý thấy. Hai người ra sớm như vậy. Chắc là thử thách thất bại rồi. Ai vào sảnh, trên màn hình lại đột nhiên bật lên một tin nhắn. Chúc mừng thành viên cấp thấp anh Thất, vui lòng chọn thử thách thế giới cấp 1 để thành công. Không đâu, hai người này đều là người đoán thức tỉnh thế giới. Lại một lần liền trực tiếp thách thức thành công rồi. Không có lý do, tôi đã đến 10 lần rồi mà không thành công, không quá tải. Bạn kéo lên cảm xúc nhanh chóng rời đi, nửa tiếng nữa bạn về nhà. Chuẩn bị bắt đầu xây dựng anh hùng thứ 3 của mình. Thế giới chót. Kích thước thế giới 29 km đẳng cấp thế giới. Nguồn gốc thế giới cấp 1. 150 mục thời gian lưu lượng thẻ. Sao chép thẻ tính năng, bạn đang đắm mình trong thế giới của cái chớt. Khám phá biểu đồ đầu lợn thông qua bảng điều khiển đã chuyển đổi thành công, cấp độ được nâng lên cấp độ 2, hơn nữa sức công kích và sức phòng thủ đều tăng lên. 3 viên ngọc là nở sinh vật. Vết thương không thể phục hồi, lúc này đã chót rồi. Nhưng lần này đã rất 20 tên ốc. Của họ, nỗi oán hận về cái chớt hoàn toàn có thể dùng để làm hạt ma thuật. Thấy tên đồ tể đầu lợn giơ tay lên, một bộ phát sáng màu xanh nhạt bị tên đồ tể đầu heo nắm vào tay. Đây là sau khi sinh vật chớt. Nỗi oán hận về cái chớt trong thế giới chớt. Người bán thịt đầu lợn dùng tay nhào. Sớm thôi, một con heo con màu xanh với đôi mắt két rơi xuống đất. Trong nháy mắt, 20 con lợn ma thuật đã được tạo ra. Có một lũ lợn ma thuật như vậy, hoàn toàn có thể hình thành một loại chiếm đóng không nhỏ. Sau đó, bạn bắt đầu tạo ra anh hùng thứ 3, Tâu Mâu. Bây giờ trong tâm trí, xây dựng hình ảnh Phú Giang và truyền thuyết kỳ quái. Sau đó là sức mạnh của chính thế giới, xây dựng trong thế giới của người chớt. Sương mù đen bắt đầu từ từ rút đi. Chúc mừng bạn thành công tạo ra anh hùng đơn vị Phú Giang. Phú Giang loại anh hùng chất lượng. Nguồn gốc của nỗi ám ảnh về khả năng cấp 1 hiếm có. Daniel Ghét. Siêu tái sinh. Kiên trì kháng cự chú ý. Người anh hùng sẽ chết trong 3 ngày nữa. Một anh hùng khác với phẩm chất hiếm có. Hơn nữa, 4 khả năng của Phú Giang kết hợp hoàn hảo. Chỉ cần có dục vọng, sẽ bị Phú Giang dụ dỗ trở thành người ngưỡng mộ tuyệt đối. Kết hợp với Daniel Ghét, bạn có thể thao túng những người bị cám dỗ, cho dù có người phát sinh hận thù đối với Phú Giang. Điều này cũng sẽ kích hoạt khả năng thứ 3, siêu tái tạo. Qua những mảnh vỡ của cơ thể, bạn có thể nhân bản bản thân vô hạn và sự kháng cự mạnh mẽ, hơn nữa có thể đảm bảo Phú Giang dưới sự tấn công của các tế bào đã biến mất. Thật tuyệt vời. Bạn bảo Phú Giang nhổ một sợi tóc và ném xuống đất. Sau đó sợi tóc nhanh chóng biến thành bản sao cơ thể giống hệt Tamie. Hơn nữa thông tin của hắn cũng hoàn toàn giống với Tomiko. Sự khác biệt duy nhất là bản sao Tamie không có nhắc nhở đếm ngược đến cái chớt. Chắc chắn bản sao không bị ảnh hưởng. Nguồn gốc thế giới còn lại 4 thế hệ. Bạn xây dựng trực tiếp trên thảo nguyên, xây nhà gỗ kiểu Nhật như nhà của Phú Giang. Rất nhanh thời gian đến, 3 ngày sau bạn và Tần Tuyết đến căn cứ chiến đấu. Một người đàn ông trung niên với hào quang mạnh mẽ xuất hiện giữa không trung. Mọi người thấy cảnh này, ngay lập tức nhận ra đó là cường giả thế giới cấp 5 trở lên. Chỉ có cấp 5 trở lên mạnh mới có thể có sức mạnh của nguồn gốc thế giới được chiếu lên chính mình, để bản thân cũng có sức mạnh tương ứng trong thế giới. Mà vị trung niên này chính thức thành chủ Vương Tinh Hải. Vương Tinh Hải lơ lửng giữa không trung, nói chuyện với tất cả học sinh bên dưới. Hôm nay là ngày thử nghiệm thực tế của các bạn. Hy vọng các bạn có thể dùng hết sức lực để chứng minh bản thân. Đến lúc đó sẽ dựa trên thứ hạng của bạn để phân phối các loại tài nguyên giúp bạn nâng cao thế giới. Đồng thời năm nay còn có một phần thưởng đặc biệt. Chỉ cần có thể lọt vào top 10, bạn có thể nhận được chỗ vào thế giới sinh ra. Học sinh phía dưới sau khi nghe thế giới sinh ra, tất cả đều sôi lên. Đôi mắt của bạn cũng tỏa sáng. Sinh ra trên thế giới cũng giống như hỗn độn lúc đầu. Thời kỳ mọi thứ được sinh ra và 2 chữ sinh đại diện cho thế giới đó đang trong giai đoạn phát triển ban đầu. Bên trong về cơ bản vẫn là sương mù hỗn loạn, và sương mù hỗn loạn đối với tất cả mọi người, đó là một nguồn tài nguyên vô giá, có thể biến thành nguồn gốc của thế giới. Không chỉ vậy, trong sương mù hỗn độn cũng sẽ sinh ra một số thiên tài. Đây đều là những thứ tốt để nâng cao thế giới. Bài kiểm tra chiến đấu thực tế này nhất định phải giành được top 10, nhận được một chỗ vào thế giới sinh ra. Khi thử nghiệm chiến đấu thực tế bắt đầu, bạn sẽ chìm vào thế giới của riêng bạn trong một thời gian. Thế giới chất xám xịt bị xé toạc một vết nứt. Một nhóm cường giả đột nhiên xuất hiện, số lượng khoảng 20. Sau khi họ vào, lập tức cầm dao dài bắt đầu hô to các bạn nhỏ. Cho tôi, lấy lại tất cả mọi thứ trên thế giới này. Họ tiến vào một khu rừng nơi ở của Sadako. Vừa vào, Sadako trực tiếp chủ động tấn công. Không quá 10 phút, bọn cướp này toàn bộ đều chết trong rừng khô. Sau đó, vết nứt thứ 2 mở ra, vẫn là một nhóm cướp. Nhưng số lượng đã trở thành 50 khi Sadako, dưới sự dịch chuyển tức thời và kiểm soát tinh thần, trong vòng nửa giờ, tất cả bọn cướp sẽ chết. Tiếp theo là cửa thứ 3, mà lúc này ở thế giới bên ngoài bên cạnh quảng trường. Một màn hình lớn, phía trên, hiển thị bảng xếp hạng thử thách của mọi người. Tất cả các giáo viên của các trường đều tụ tập lại với nhau.
Xem này, đã có người bắt đầu thách thức cấp độ thứ 3 rồi. Đó là học sinh của trường trung học danh nghĩa, đó là học sinh của trường trung học Cao Hưng. Hai người đó hẳn là người được nuôi dưỡng bởi thế lực lớn. Trường trung học cơ sở Thanh Thủy của nhiên cũng không có gì bất ngờ ở trên, nhưng sớm thôi, một giáo viên phát hiện ra tên của anh Thất. Anh Thất này lại cũng có thể khiêu chiến đến cửa thứ 3. Và nhanh như vậy, hình như vẫn còn chút gì đó. Cửa thứ 3 mở. Vết nứt không gian mở ra, lần này xuất hiện là một đôi 30 hiệp sĩ. Trong cơ thể họ phát ra một làn sóng sức mạnh của ánh sáng thánh, xen ra bắt đầu từ cửa thứ 3, độ khó tăng lên, nhưng vẫn còn hơi không đủ để xem. Cặp kỵ sĩ này lần lượt tiến vào rừng cây khô. Hát Phỉ đã chuẩn bị từ lâu rồi. Lần đầu tiên họ xuất hiện, trực tiếp dịch chuyển tức thời xuất hiện trước mặt họ. Những hiệp sĩ này lập tức chuẩn bị tư thế tấn công, nhưng khoảnh khắc tiếp theo, Sadako biến mất. Sau lưng một hiệp sĩ, gã hiệp sĩ cảm thấy lạnh sống lưng, lập tức quay đầu nhìn thấy một khuôn mặt khiến anh ấy sợ hãi, trực tiếp sợ hãi hét lên một tiếng lùi lại. Nhưng sau đó phản ứng lại, trực tiếp vung thanh kiếm dài trong tay bắt đầu tấn công. Thanh kiếm xuyên qua cơ thể của Sadako, nhưng Sadako lại biến mất một lần nữa. Tấn công thông thường không thể làm hại hắn, dùng sức mạnh của ánh sáng, nhưng sức mạnh ánh sáng này sẽ gia tăng. Thanh kiếm dài trong tay phát ra ánh sáng mờ nhạt, tấn công Sadako. Vũ khí của chúng, sức mạnh của ánh sáng, đối với linh thể của Sadako, có thể gây hại. Nhưng bạn không lo lắng, cuối cùng Sadako có thể được tái sinh. Vài phút sau, cơ thể của Sadako mở đi và sắp biến mất, lại bị tấn công. Sadako trực tiếp hoàn toàn tan biến trong không khí, cuối cùng cũng rớt được quái vật ở đây. Nhưng họ vẫn chưa vui, nhưng lại cảm thấy một cảm giác lạnh lẽo quen thuộc đến từ phía trước. Phía trước hình như còn có cái gì đó, đi xem nào. Không xa đâu, thấy một cái giếng khô, và trong giếng khô, ngoài ra còn có âm thanh nóng hổi phát ra. Đột nhiên bóng ma quen thuộc xuất hiện. Chuyện gì vậy? Không phải đã rớt hắn rồi sao? Sao lại xuất hiện? Và ngay lúc này, một nhóm lợn con màu xanh nhạt kỳ lạ đột nhiên xuất hiện, và đằng sau những chú lợn con còn mang theo một thứ quái dị. Người đàn ông đầu lợn tươi cười tê liệt. Bạn đã ra lệnh từ lâu rồi, để người bán thịt đầu lợn vào Phú Giang đến rừng khô để hỗ trợ, trực tiếp đem thực lực bên này của mình. Tất cả tập trung trong rừng cây khô, đóng cửa đón địch. Lại có quái vật xuất hiện. Những hiệp sĩ này hoảng sợ. Con quái vật mà chúng đã rớt trước đó chưa chót hoàn toàn, lại xuất hiện một đám quái vật. Họ liều rồi. Mấy hiệp sĩ này cắn răng, lập tức giơ vũ khí lên, chạy về phía tên đồ tể đầu heo, đồ tể đầu lợn. Dưới sự bao vây của Sadako, những hiệp sĩ này sẽ sớm chết hết. Bạn cũng không ngần ngại nhấn, cùng nhau mở cửa thứ 4. Vết nứt không gian lại mở ra. Chỉ lần này đi ra còn là một đôi kỵ sĩ, nhưng số lượng đã lên tới 50 người, và một trong số họ, đội trưởng hiệp sĩ mạnh hơn. Ngay lúc này, Phú Giang vừa vặn đi về phía này. Tất cả các hiệp sĩ đều mở to mắt, bị Phú Giang thu hút chặt chẽ. Cô gái này xinh đẹp như thiên tiên. Cô gái, sao cô lại ở đây một mình? Hãy để tôi bảo vệ cô, nếu có thể. Chờ ở đây điều tra xong, anh muốn mời em về quê kết hôn. Nghe hiệp sĩ trưởng nói vậy, họ lập tức không bình tĩnh nữa. Tại sao đội trưởng lại cưới cô ta? Tôi cũng muốn cưới cô ấy. Ngày càng có nhiều hiệp sĩ bắt đầu cãi nhau. Họ đều muốn lấy Phú Giang làm của mình. Phú Giang đứng giữa bọn họ, thể hiện một nụ cười rất hài lòng và hạnh phúc. Khi cuộc cãi vã của họ trở nên gay gắt hơn, dần dần có động lực đánh nhau. Ngay sau đó, tất cả các hiệp sĩ đánh nhau. Chính là vì tranh đoạt Phú Giang, mà nụ cười của Phú Giang càng lúc càng tươi sáng, tiếng cười của anh trai xung quanh. Vậy tất cả kỵ sĩ càng thêm điên cuồng, từ đánh nhau biến thành dao kiếm. Ngay sau đó một số hiệp sĩ bị rớt và nằm trên mặt đất. Và lúc này, một trong những kỵ sĩ đột nhiên chạy về phía Phú Giang, trong ánh mắt hắn có vẻ điên cuồng. Trong tay cầm một thanh kiếm dài, la hét điên cuồng, miễn là người chớp. Khi tôi chớp, chúng ta có thể ở bên nhau mãi mãi. Lời nói thốt ra, thanh kiếm dài trong tay hắn trực tiếp khoác lên người Phú Giang, một đao xuống sau trực tiếp rớt chớp. Nhưng ngay lúc này, mảnh vỡ cơ thể của Phú Giang dựa trên số lượng còn sống, hóa thành 42 Phú Giang tương ứng. Những Phú Giang này đã sống lại, cười khúc khích. Mỗi người dùng tay kích động một hiệp sĩ. Anh thích tôi như vậy, vậy anh có thể làm một việc cho tôi không? Tất cả hiệp sĩ đều gật đầu đồng ý. Vậy các anh tự sát đi. Kỵ sĩ nghe lời Phú Giang, trên mặt tràn đầy niềm vui. Họ giơ vũ khí lên, nhấp vào, cùng với âm thanh của thanh kiếm chìm vào máu thịt. Một tên kỵ sĩ ngã xuống đất. Cửa thứ 4 trực tiếp bị phó tướng dễ dàng hóa giải. Và tại thời điểm này, huấn luyện chiến đấu thực tế học sinh đi ra sớm, chạy đến trước màn hình lớn để xem bảng xếp hạng hiện tại. Nhìn kìa, cấp độ 5 lại có một người đang tiến hành thách thức. Anh Thất này không phải là người đã thức tỉnh thế giới của cái chất sao? Tôi nhìn không sai phải không? Hắn dẫn trước đến cấp 5 rồi. Cho dù là học sinh hay giáo viên, tất cả đều cảm thấy vô cùng sốc. Cấp độ thứ 5 cũng là một nhóm hiệp sĩ, nhưng trong đó có thêm vài người cầm pháp trượng trong tay. Những pháp sư này có sức mạnh ma thuật ánh sáng mạnh mẽ hơn. Trong những hiệp sĩ và pháp sư này, sau khi vào rừng khô, đồ tể đầu lợn Sadako, Tommy bắt đầu sử dụng thần thông của mình để tấn công. Cả ba đều có những khả năng bất tử, với cách tấn công kỳ lạ, trực tiếp làm cho đội của đối phương thất bại. Bạn trực tiếp mở thử thách thứ 6.
Phía trước màn hình mọi người trợn to mắt, Anh Thất này có chút nghịch thiên. Lại một mình chạy đến cửa thứ 6, người giữ kỷ lục trước đó là cấp độ thứ 9. Liệu anh ta có phá vỡ kỷ lục không? Lời nói vừa rơi, thử thách của bạn được xếp hạng từ cấp 6, trở thành cửa thứ 7, bây giờ trở thành cấp độ thứ 8. Sau 10 phút, một lần nữa tiến vào cấp độ thứ 9 một cách suôn sẻ. Chúa ơi, và chuyện này Tần Tuyết rút khỏi cuộc thi. Sau khi nhìn thấy kết quả của bạn trên màn hình lớn, không nhịn được mở miệng. Anh Thất lại mạnh như vậy sao? Cửa thứ 10 đến rồi, số lượng đội tấn công lên tới 100 người. Nó thậm chí còn bao gồm các hiệp sĩ, đạo sư ma thuật. Những hiệp sĩ này cẩn thận đi giữa rừng cây khô. Bốn phía thỉnh thoảng lại truyền đến tiếng cười quái dị. Bóng người xuất thần, 100 kỵ sĩ trực tiếp biến mất tại chỗ. Chẳng bao lâu nữa tất cả các hiệp sĩ xâm lược, tất cả đã chốt trong rừng cây khô. Bạn là người đầu tiên phá kỷ lục cấp 10, tự động vào cấp 11. Bạn nghĩ, khó khăn tiếp theo của bạn, tiếp tục thách thức chắc chắn sẽ hủy diệt thế giới. Đến lúc đó còn cần phải tiêu tốn nguồn gốc của thế giới, sửa chữa, lại không đáng lỗ. Vì vậy, bạn đã không ngần ngại kết thúc thử thách. Khi bạn rời khỏi thế giới của cái chết, nhưng lại phát hiện tất cả mọi người đều nhìn về phía mình. Anh Thất, cậu thật tuyệt vời, trực tiếp phá kỷ lục. Tốc độ vô địch của cậu thật đáng sợ. Đồng thời thầy giáo và hiệu trưởng cũng tới. Anh Thất, cậu chính là niềm hy vọng của chúng ta. Sau 10 phút, âm thanh của đài phát thanh vang lên trong quảng trường. Tất cả học sinh kết thúc bài kiểm tra thực tế, thử thách kết thúc. Xếp hạng cuối cùng được xác định. Bạn đi qua địa hình nhanh nhất có thể. Vinh quang hạng nhất. Liệt sĩ gia tộc Diệp Long mặc dù cũng thông qua địa thế quan, nhưng vì hạn chế về thời gian chỉ có thể xếp thứ 2. Tiêu gia tiêu viên thứ 3, mà Tần Tuyết cũng xếp ở top 10. Diệp Long đứng bên cạnh bạn, cho bạn thấy một nụ cười ngưỡng mộ. Trong khi đó, một nhân viên đã tìm thấy bạn và Tần Tuyết. Sau đó lại tìm đến một người tên là Hoàng Kiệt. Người này chính là người đánh thức sau Tần Tuyết. Sau đó bạn theo dõi nhân viên đến phòng họp của căn cứ. Nhìn thấy bạn đến, Vương Hinh Hải cười giới thiệu. Đây là chủ tịch chi nhánh của Hiệp hội Thế giới khu vực của chúng tôi. Lần này sinh ra số lượng thế giới, chính là hắn cung cấp. Tô Yên nhìn bạn, thể hiện một biểu hiện hài lòng. Lần này số lượng sinh trên thế giới có 10. Bạn và Tần Tuyết đã lọt vào top 10. Số lượng nhận được, tôi sẽ dành một chỗ cho Hoàng Kiệt. Thời gian bước vào thế giới sinh ra là sau 5 ngày. Đến lúc đó tranh giành tài nguyên, các bạn cũng sẽ đại diện cho chi nhánh của chúng tôi. Như một phần thưởng cho bạn và Tần Tuyết lọt vào top 10. Tôi sẽ ở trong hội thế giới, đặt 2 thành viên bình thường của bạn trở thành thành viên cuối cùng. Bạn vừa nghe xong lập tức lộ ra một cái nhìn bất ngờ. Trong Hiệp hội Thế giới muốn nâng cấp thành viên, phải đóng góp tương ứng. Sau khi nâng cấp hiệp hội, sẽ có nhiều đặc quyền hơn. Tiêu dùng cũng sẽ được giảm giá. Một bên Hoàng Kiệt không vui nhìn bạn một cái. Trong lòng không ngờ nếu không có anh Thất, có lẽ những phần thưởng này là của chính mình. Rõ ràng là một cái rác rưởi. Thật là may mắn. 2 tiếng nữa, bạn và Tần Tuyết trở lại trường học. Hiệu trưởng gặp lại các bạn, rất phấn khích. Tôi đã cho cậu 1 triệu đô la thế giới và một nguồn gốc thế giới thấp. Vừa rời văn phòng hiệu trưởng, điện thoại của bạn nhận được một tin nhắn. Kính gửi anh Thất. Dựa trên thứ hạng kiểm tra thực tế bạn nhận được, các phần thưởng sau đây đã được phát hành cho bạn. Thuốc góc thế giới cuối cùng, 2 chai thẻ xây dựng địa hình cao cấp 1. Thẻ tốc độ thời gian nâng cao. Tình huống nâng cao tiến hành thẻ một cái. Cốt lõi của nguồn gốc thế giới kết tinh một mảnh. Uông con 5 triệu sinh đủ điều kiện cho một kỷ lục thế giới. Phần thưởng của Nhiên rất hào phóng. Giá trị của sự kết hợp này ít nhất là hơn 30 triệu đồng tiền thế giới. Đặc biệt là kết tinh cốt lõi của nguồn gốc thế giới là quý giá nhất trong số đó. Về đến nhà, 5 triệu đồng thế giới đã được thanh toán. Bạn đang đắm mình trong thế giới của riêng bạn. Thế giới chót. Thế giới kích thước 35 km thế giới cấp 2. Nguồn thế giới 100. Bạn đưa mắt về phía thông tin của Sadako trên báo điện thoại. Cấp bậc Sadako tăng lên cấp 2. Tăng sức mạnh tấn công và phòng thủ. Khoảng cách di chuyển tăng lên 200 m. Phạm 6 điều khiển tăng lên. Sadako thực lực cũng coi như là cũng tăng lên không nhỏ. Đột nhiên điện thoại rung, bạn rút ra xem, là Diệp Long gọi tới. Anh Thẩm, tôi đang ở ngoài cửa khu phố của anh, tôi đến để gửi cho anh lời mời đến bữa tiệc. Bạn đến cửa cộng đồng. Diệp Long lấy ra một lá thư mời màu vàng đưa cho bạn. Đây là một chiếc xe jeep quân đội đậu bên đường. Nhân viên đi tới với một chiếc vali. Bốn phía ngoài ra còn có một số nhân viên vũ trang với súng thật và đạn thật, tiến hành hộ tống. Anh là anh Thất phải không? Đây là phần thưởng của anh. Anh cần xác nhận bằng dấu vân tay. Bạn ấn ngón tay cái lên đó. Đèn xanh nhấp nháy trên đó, xác nhận danh tính. Người kia đưa vali cho bạn rồi quay đi. Cùng lúc đó, Diệp Long ngồi trên xe thể thao, một chân ga mạnh và nổ tung. Các gì ở bốn phía, kết hợp với những gì vừa xảy ra, đã đoán được gì rồi? Tất cả những ông già bà già đều đến đây. Anh Thất, cậu còn nhớ cháu gái nhà tôi không? Tiểu Viên nhà tôi nhỏ hơn cậu 2 tuổi, giới thiệu cho cậu thế nào? Nếu không nhìn thấy, cậu xem tôi thế nào? Nếu cậu không thích nữ, tiểu tử nhà tôi cũng không phải là không được, thật là thái quá. Bạn chạy về nhà mà không nhìn lại. Trở lại nhà thuê, bạn đã mở hộp vật tư được gửi đến, bên trong có mấy chai thuốc, một số thẻ và một viên ngọc. Sau đó, bạn sẽ đắm mình trong thế giới, bắt đầu kiểm tra hiệu quả của những thứ này.
Thẻ xây dựng địa hình sẽ cải tạo phạm 6 5 km một lần. Địa hình bên trong, thẻ tiến hành kịch bản, có thể mô phỏng sự kiện, một sự kiện xảy ra trong điều kiện, và kết quả của sự kiện có thể tự do quyết định có phản hồi cho thế giới hay không. Kết tính cốt lõi nguồn gốc thế giới. Sau khi sử dụng sẽ ổn định nguồn gốc của thế giới. Trong số những thứ này, đặc biệt hơn cũng là tình huống tiến hành kê gân. Lối tắt cốt lõi nguồn gốc thế giới, có thể nói hai điều này. Ngay cả đối với những gia đình lớn đó, tất cả đều là những thứ có giá không có thị trường. Bạn trực tiếp đem tất cả thế giới bản nguyên dược tề, sử dụng toàn bộ sức mạnh của nguồn gốc thế giới đạt 750 ngay lập tức. Bạn đang kết tinh lõi nguồn gốc của thế giới để sử dụng. Khi thế giới bắt đầu tinh chỉnh, một cổ cầu ánh sáng xuất hiện trong thế giới của bạn. Ánh sáng màu trắng đang nhanh chóng mở đi, thay thế bằng ánh sáng màu đen. Đây là kết tinh cốt lõi của nguồn gốc thế giới. Theo cái chất của bạn, thế giới trở thành nguồn gốc của thế giới. Một mùi chất chóc nồng nặc xung quanh thế giới. Ban đầu rất lạnh, thế giới lạnh trở nên băng giá hơn. Sadako, Tamie và tên đồ tể đầu heo lập tức trở nên vô cùng phấn khích. Nhưng bạn hơi ngốc, bởi vì nó liên quan đến tầm nhìn của bạn về thế giới. Hoàn toàn khác, chẳng lẽ thế giới của mình thật sự không thể sinh ra sao? Cuộc sống có tự vận hành không? Giá như có thể có cách nào để sắp xếp thì tốt rồi. Mặc dù bạn có một tia sáng, mô hình sau đó, trong đầu bạn có hình ảnh của thế giới bên ngoài. Nhưng hiện tại thực lực của mình quá thấp. Muốn trực tiếp thay đổi thế giới, hoặc chèn các quy tắc như thế giới bên trong, không thực tế. Nhưng trong thế giới bên trong, tạo ra một nơi an toàn cho sự sống. Bạn có thể thử lần đầu tiên. Đã sử dụng thẻ tiến hành kịch bản, chọn một mái nhà trống. Thẻ địa hình xuất hiện trong không khí, sức mạnh của nguồn gốc thế giới đan xen với thẻ địa hình, biến thành hỗn loạn. Dưới sự kiểm soát của bạn, bắt đầu truyền các quy tắc để ngăn chặn hơi thở của cái chớp. Thế giới chớp bắt đầu rung động liên tục, giống như trận động đất cấp 10. Đồ tể đầu heo, Phú Giang đều đề phòng. Đồng thời trong không gian thế giới chớp, bắt đầu xuất hiện một chút vết nứt. Cốt lõi của thế giới trở nên bất ổn và bắt đầu sụp đổ. Nếu tiếp tục như vậy, thế giới sẽ sụp đổ hoàn toàn. Kích thước của địa hình phải được xác định ngay lập tức. Hãy để các quy tắc của thế giới hoàn toàn ổn định. Nếu địa hình xác định quá lớn, điều đó sẽ trực tiếp hủy diệt thế giới của bạn. Nếu địa hình xác định quá nhỏ, vậy thì bạn cảm thấy quá thua lỗ. Tâm trí của bạn di chuyển, trực tiếp chọn phạm 6 một game. Trên bầu trời, sự hỗn loạn được hình thành bởi các quy tắc bạn đặt ra. Vào khu vực đó, các quy tắc của khu vực này đang được viết lại. Tất cả các vết nứt mở đi và biến mất. Bạn thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng cũng thành công, suýt chút nữa đã phá hủy thế giới chớp chóc. Sau đó bạn phản ứng, bây giờ vẫn đang trong quá trình mô phỏng thẻ. Vậy trực tiếp kết thúc mô phỏng lần này và phản hồi kết quả mô phỏng này cho thực tế. Phản hồi kết thúc, ý chí của thế giới thay đổi. Chúc mừng bạn! Một vùng đất mới được sinh ra trong thế giới của cái chớp. Tiếp theo, bạn sẽ tập trung vào nơi này, dần dần mở rộng quy mô của vùng đất mới. Và bây giờ phạm 6 một game cũng có thể để bạn tạo ra thứ gì đó có sự sống. Đột nhiên một tiếng chuông điện thoại vang lên, thì ra là Tần Tuyết muốn mời bạn đi đến thế giới vô chủ một lần nữa để thách thức. Khi đến hiệp hội thế giới, Tần Tuyết đã chờ ở đó, rất vui khi nhìn lại bạn. Ngay lúc này, một vài chiếc xe sang trọng dừng lại ở cổng hiệp hội thế giới. Cửa xe mở ra, thành chủ Vương Tinh, Hải và một người đàn ông và phụ nữ trung niên với khí thế đáng sợ ra khỏi xe. Hôm nay là trận chiến gì? Hiệp hội thế giới sao lại có nhiều ông chủ như vậy? Một giọng nói quen thuộc vang lên. Tần Tuyết Diệp Long từ phía sau đi tới. Bên cạnh hắn còn có Diệp gia chủ Diệp Một Ngày. Đột nhiên bạn nghĩ đến Diệp Nhất Thiên, danh tính của thành viên tổ chức, danh tính của những người đó là hiển nhiên, nhưng tổ chức giám hộ sẽ không đến trong tình huống bình thường. Hiệp hội thế giới, bây giờ tất cả đều đến. Chuyện gì đã xảy ra? Bạn có một cảm giác tồi tệ trong trái tim của bạn. Ngay lập tức bạn chuẩn bị đi mua chút thế giới bản nguyên dược tề. Bạn đến khu vực bán hàng, trên mặt đất có rất nhiều thiết bị hiển thị cao. Bạn ấn ngón tay cái lên. Một thông tin sau đó được hiển thị. Chào bạn, thành viên hiệp hội cuối cùng, một số thứ bạn đã mua sẽ được giảm giá 20%. Sau đó, bạn nhìn vào màn hình điện tử. Trên đó liệt kê các loại vật liệu chống đỡ và chống lại thế giới trước của bạn. Rất hiếm. Vì vậy, bạn trực tiếp chi phí 4,8 triệu thế hệ. Đồng xu đã mua 6 chai nguồn gốc thế giới cấp thấp. Đổi dược phẩm xong rồi, bạn vào phòng đơn bên cạnh. Không chút do dự uống hết thuốc. Sức mạnh của nguồn gốc thế giới của 900 được tích hợp vào thế giới đất tân sinh, bởi vì đẳng cấp của thế giới không đủ, không thể tiếp tục nâng cấp. Vì vậy, bạn sẽ sử dụng sức mạnh của chính thế giới để tạo ra một cái gì đó và một anh hùng. Xem xét tình hình đất mới. Sau đó, Phạm 6 chắc chắn sẽ tiếp tục mở rộng. Bạn sẽ bắt đầu cải tạo thị trấn vào lúc đó. Tốt nhất là xây dựng một câu chuyện kỳ lạ gắn liền với thị trấn. Sinh vật ma, chẳng mấy chốc bạn đã nghĩ ra một sinh vật kỳ lạ. Đáy giếng, trong lòng bạn sẽ trích xuất thông tin từ đáy giếng. Nguồn gốc của thế giới bắt đầu cạn kiệt, tạo thành một màn sương mù khổng lồ, và trong sương mù hiển thị một người cao hơn 10 mét. Sinh vật hình người cao lêu nghêu khổng lồ lại từ hư ảo đến thực tế. Một người cao 12 mét, toàn thân gầy như củi, cánh tay dài, một sinh vật với cái đầu như cây sáo xuất hiện trước mắt bạn. Chúc mừng bạn thành công chế tạo được anh hùng đơn vị chặt mũi. Chặt mũi là loại anh hùng chất lượng hoàn hảo lớp. Năng lực tích cực.
Bản chất siêu nhân chặt chẽ, cúi đầu, có sức mạnh siêu nhân, tốc độ, sức chịu đựng và nhận thức được cải thiện cực độ. Ngụy trang chặt chẽ cúi đầu, có thể hoàn toàn dựa trên môi trường xung quanh, cải trang thành cột điện thoại tương ứng, hoặc giả dạng như một cái cây, và có thể bắt chước bất kỳ âm thanh nào bạn nghe thấy. Tấn công đặc biệt. Xin vui lòng cúi đầu có thể thông qua sừng trên đỉnh đầu, phát ra âm thanh decibel mạnh mẽ. Hãy để đầu của sinh vật trên thế giới này, mỗi người có thể tạo ra hành tinh của riêng mình. Và bạn rõ ràng, đánh thức hành tinh duy nhất thuộc tính chớp, nhưng lại bị mọi người cười nhạo là một thứ rác rưởi, bởi vì đây là một thế giới mà ý kiến xâm chiếm. Mọi người thức tỉnh khỏi hành tinh, đều phải phát triển văn bản của mình, chống lại sự xâm lược của nước ngoài. Sự phát triển của nền văn minh phụ thuộc vào bản chất của chính nó. Một số người thức tỉnh thuộc tính công nghệ, trực tiếp xây dựng quân đội mạnh nhất. Một số người thức tỉnh các thuộc tính dị năng, trong lúc vẫy tay, vô số người xuất hiện từ hư không, và hành tinh thức tỉnh của bạn chứa đầy năng lượng tiêu cực của cái chết. Tất cả sinh mệnh không thể tồn tại ở đây, nhưng với tư cách là người xuyên qua Bluesita, bạn không hề hoảng sợ, chỉ vì bạn chỉ muốn lựa chọn. Vậy, bạn trực tiếp tạo ra một câu chuyện kỳ lạ không cần sinh mạng. Lúc này, bạn vừa tạo ra một anh hùng trong vùng đất mới, khẩn cấp chạy ra ngoài phòng nghỉ. Đột nhiên có tiếng gõ cửa, bạn ngay lập tức phản ứng lại, hóa ra mình đã ở đây rồi, hơn 2 giờ trong thế giới của người chết, và ngay lập tức rút lui khỏi thế giới. Thấy bạn đi ra, Diệp Long và Tần Tuyết lúc này vui vẻ kéo bạn đến vùng đất vô chủ, vị trí thiết bị. Sau khi xác minh vân tay, trước mặt bạn xuất hiện vô số vô chủ cấp 1 đến 5. Dựa trên đẳng cấp thế giới của chính mình, bạn trực tiếp chọn một thế giới vô chủ cấp 2. Nguồn gốc của thế giới bắt đầu hòa nhập. Trong khoảnh khắc hòa nhập, bạn đã cảm nhận được thử thách này. Một thế giới bị chi phối bởi công nghệ. Bạn sẽ thế giới của riêng bạn, cách thành phố hàng chục km. Trong khi đó, trong số các thành phố của thế giới công nghệ, một nhà nghiên cứu trẻ vui mừng hét lên, giáo sư Dương có phần còn lại. Không gian được kết nối với thế giới của chúng ta, nó chứa một năng lượng đặc biệt. Nếu có thể sử dụng, thế giới của chúng ta có thể thoát khỏi sự suy tàn, số phận của sự diệt vong. Trong ánh mắt giáo sư Dương lóe lên ánh sáng hy vọng. Tuyệt vời, gửi một chiến binh. Đi cẩn thận trinh sát trước đi, nếu không có vấn đề gì thì hoàn toàn tiếp quản viên đó. Theo lệnh của giáo sư Dương, vô số máy bay chiến đấu đi vào thế giới của bạn, nơi ở. Những chiến binh này đáp xuống vùng đất mới. Vừa hạ cánh, đến từ tiếng động chói tai này. Đồng thời, thông tin liên lạc của họ cũng nhanh chóng bị cắt. Cái quái gì vậy? Ngay lúc này, trong rừng đột nhiên xuất hiện tiếng nói của người ta liên tục vang vọng, chẳng mấy chốc lại biến thành những lời thì thầm không rõ ý nghĩa, sau đó lại biến thành tiếng còi báo động phòng không chói tai. Đối mặt với âm thanh kỳ lạ như vậy, mọi người đều rất căng thẳng. Phải có cái gì đó ở gần đó. Mắt đều sáng lên, tìm cho tôi một tiếng hét. Những người còn lại không biết nên nhìn qua, cái nhìn này khiến tất cả mọi người đều đứng yên tại chỗ. Chỉ thấy một sinh vật khổng lồ cao mười mấy mét, đứng ở phía trước, đầu cứ quay như hai cái la lớn. Bắn! Một chùm ánh sáng trắng phát ra. Sau khi đánh trúng cây, trực tiếp làm tan chảy chúng. Nếu sau khi đánh vào cơ thể mũi chặt, nhưng trực tiếp biến mất. Đồng thời, cánh tay mảnh mai của cúi đầu chặt chẽ trực tiếp bỏ qua chùm ánh sáng, bắt được một nhân viên trinh sát, tập hợp nhẹ nhàng bóp, trực tiếp đem đối phương bóp thành một đoàn huyết vũ, và trong chiếc sừng cúi đầu, bắt đầu chơi nhạc vui vẻ. Âm lượng lớn và chói tai, mắt họ bắt đầu chảy máu. Chỉ trong chốc lát, một số chiến binh khác đã chết. Rút lui! Tất cả những người sống sót, tất cả chạy về phía chỗ họ để lấy máy bay chiến đấu. Nhưng chặt chẽ cúi đầu cũng lập tức rung động đôi chân dài, bắt đầu đuổi theo, trực tiếp vượt qua những người này, chặn đường đi của chúng. Tất cả đội quay lại, chạy về phía khu rừng đó, chặt chẽ cúi đầu cũng dừng bước. Đương nhiên bạn sẽ không để những đội trinh sát này cứ như vậy trở về, nếu không thì không phải khóc đâu. Giải quyết sự cố công nghệ, khả năng nguyền rủa điện tử thực sự là lựa chọn tốt nhất. Sadako, hình ảnh được nhập vào thiết bị điện tử miễn là sẽ bị nguyền rủa, sẽ sinh ra Sadako phân thân để săn lùng nó. Cho đến khi chốt, bạn đã có một kế hoạch hoàn hảo trong đầu. Trực tiếp phá hủy thành phố công nghệ đó từ bên trong. Đội trinh sát bên kia một hơi chạy đến trước khu rừng nơi Sadako đang ở. Cái quái gì vậy? Làm sao có thể có thứ kỳ lạ đó? Đội trưởng đội trinh sát nhìn khu rừng khô phía trước. Ngược lại, trái tim trở nên bồn chồn hơn. Ở đây có vấn đề, đi thôi. Ngay lúc này, bốn phía đột nhiên truyền đến tiếng kêu gào. Một đám ma châu trực tiếp đem bọn họ toàn bộ bao vây lại. Một số trinh sát và đôi mắt của Viên Ngọc phải không? Lập tức nằm sấp trên mặt đất phát ra tiếng lợn kêu. Đây là sinh vật gì vậy? Đây chắc chắn không phải là những thứ tốt. Bắn đi, mọi người bóp có đi. Một loạt tia laser phát ra. Hạt ma thuật bị chúng trực tiếp bị tan chảy. Hiện tại, đội trinh sát thở phào nhẹ nhõm. Nhưng sớm thôi, một người có đầu heo, với một nụ cười đáng sợ. Lần đầu tiên người bán thịt đầu lợn xuất hiện, một loạt tia laser đập vỡ cơ thể anh ta ngay lập tức. Nhưng anh ta dường như không cảm thấy đau đớn gì cả, vẫn mỉm cười đi về phía đội trinh sát. Dưới sự tấn công điên cuồng của đội trinh sát, ngay sau đó tên đồ tể đầu lợn ngã xuống đất, biến thành một vũng chất lỏng màu đen và biến mất. Không phải là bất tử.
Đây không phải là bị đánh chót rồi. Lời nói vừa thốt ra, muôn mặt nạ đầu lợn với nụ cười, giống như sarcoma, ngay lập tức mở rộng đến hàng chục mét. Khuôn mặt giống hệt như người đầu heo xuất hiện trước mặt họ. Khoảnh khắc tiếp theo, toàn bộ khối u biến thành một con lợn khổng lồ. Người bán thịt đầu lợn biến hình và lao thẳng vào họ. Đội trinh sát xem xét hàng loạt ngay lập tức chạy trốn khỏi đây, theo đuổi người bán thịt đầu lợn và con lợn ma thuật. Dưới sự kiểm soát, họ chạy về căn nhà nhỏ của Phú Giang. Thấy đầu heo đồ tể này cũng ngừng truy đuổi. Mà lúc này Phú Giang từ trong túp lều đi ra. Khoảnh khắc nhìn thấy gương mặt của Phú Giang, đội trinh sát quên đi sự thù địch vừa rồi. Các bạn an toàn rồi, những thứ đó sẽ không đến đây. Quý bà xinh đẹp, cô biết những thứ đó không? Tô Mâu gật đầu. Chúng là sinh vật của thế giới này, tôi có thể đưa các anh ra khỏi đây. Đội trinh sát đã hoàn toàn bị thu hút bởi vẻ đẹp của Phú Giang. Đối với hướng dẫn của Phú Giang không chỉ không có hoài nghi, thay vào đó là sự tin tưởng và lòng biết ơn. Thấy vậy Phú Giang liền đề nghị cùng bọn họ rời đi. Mọi người đều đồng ý giơ tay và chân. Phú Giang dẫn họ đến khu rừng nơi Sadako đang ở. Đồng thời còn dùng máy ghi âm liên tục giúp đội trinh sát. Sau khi đi ngang qua một cái giếng khô, Phú Giang chụp ảnh bên trong, nhập thành công Sadako vào đó. Chẳng mấy chốc họ đã ra khỏi rừng. Máy bay chiến đấu cất cánh, nhanh chóng trở về thành phố. Đội trinh sát trở về thành phố lần đầu tiên. Video của máy ghi âm đã được gửi đến khoa học. Trong phòng, hình ảnh của video được chiếu trên màn hình lớn. Đây là sinh vật gì vậy? Rất lớn. Và đầu vẫn là hai cái la. Đây vẫn là khu vực chúng tôi chưa chạm đến. Nếu bắt được, có lẽ chúng ta có thể phân tích nó. Màn hình tiếp tục phát. Rất nhanh đã đến chỗ người bán thịt đầu lợn. Nhìn xem, thứ này rõ ràng đã bị đánh chớt rồi. Lại biến thành một con quái vật khổng lồ. Mọi người chịu đựng nỗi sợ hãi trong lòng, sẵn sàng tiếp tục xem. Đột nhiên hình ảnh chiếu video nhấp nháy. Có thanh ngang màu đen xuất hiện, phát ra âm thanh nóng hổi. Nhưng ngay lúc này, ở giữa màn hình xuất hiện một cái giếng khô. Đầu giếng xuất hiện một đôi tay có móng tay nhọn. Không khí xung quanh cũng lập tức lạnh đi mấy độ. Màn hình nhấp nháy, một mái tóc dài, người phụ nữ áo trắng che mặt, đột nhiên xuất hiện ngay giữa rừng. Mọi người đều bị sốc. Ngay lúc này, một nhà nghiên cứu cố tình đi đến trước màn hình lớn. Đùa thôi, đặt mình với phụ nữ màu trắng trong ảnh so sánh. Nhưng rất nhanh hắn đã phát hiện, mọi người cũng không vì hắn làm trò cười mà lộ ra nụ cười. Ngược lại, tất cả đều mở to mắt vào lúc này. Hắn vội quay đầu lại nhìn, chỉ thấy một người tóc dài, người phụ nữ áo trắng che mặt, thân trên lơ lửng giữa không trung, mà thân dưới của hắn còn ở phía sau màn hình bên trong. Người phụ nữ áo trắng trèo ra khỏi màn hình máy ghi âm. Điều này hoàn toàn nằm ngoài nhận thức của anh ta. Dưới sự kiểm soát của Sadako, hắn trực tiếp ngã xuống đất chớt. Trong khi đó, lắp ráp điện tử của Sadako khởi động, bắt đầu săn lùng tất cả những ai xem video. Chưa đầy nửa phút, tất cả các nhà nghiên cứu đều chớt. Bên kia dưới sự quyến rũ của Phú Giang, vô số chiến binh đã rớt nhau. Cơ sở nghiên cứu dưới sự xâm lược của Sadako và Tô Mâu chớt hoàn toàn. Bạn mỉm cười, thế chưa đủ. Theo lệnh của bạn, Tommy thông qua một nhà nghiên cứu bị kiểm soát sẽ ghi lại hình ảnh của Sadako thông qua siêu máy tính trong căn cứ nghiên cứu. Chơi cùng một lúc, thành phố công nghệ, tất cả bắt đầu phát cùng một video. Lời nguyền điện tử của Sadako điên cuồng lan truyền trong thành phố. Trong nháy mắt, cả thành phố hoàn toàn sụp đổ. Trong khi đó, ý chí thế giới đưa ra thông báo, thế giới của những thách thức đã được kiểm soát hoàn toàn. Thế giới công nghệ sẽ bắt đầu bị hấp thụ. Nguồn gốc thế giới hấp thụ xong, hơi thở của cái chất thuộc về thế giới của cái chất cũng bao phủ quá khứ về phía địa ngục này. Những người sống sót trong thành phố, nếu không có cách nào để trốn tránh, cũng sẽ chết sau một tuần nữa. Nhưng bạn không quan tâm đến họ, bởi vì họ chỉ là sinh mạng được tạo ra, là một đấng sáng tạo không nên có lòng thương xót như vậy. Thế giới văn minh công nghệ thứ cấp thách thức thành công. Thế giới đã hợp nhất. Đường kính thế giới của bạn mở rộng đến 129 km, nhận được sức mạnh của 300 nguồn gốc thế giới, nhận thẻ công nghệ văn minh công nghệ sơ cấp, nhận được một số tòa nhà văn minh khoa học và công nghệ, nhận được một số cuộc sống sinh học. Thử thách của thế giới thứ cấp của nhiên quá mạnh mẽ. Kiến trúc văn minh công nghệ, bạn dự định trích xuất nó thông qua hiệp hội thế giới, bán cho họ. Thẻ văn minh công nghệ thấp không chỉ hiếm, rất có nhu cầu. Hoàn toàn là thứ tốt có giá không có thị trường. Đối với những sinh vật của con người, bạn đã sẵn sàng để biến một phần thành sự nổi tiếng của đất nước mới. Hãy để chúng sinh sản trong vùng đất mới, sự sống lan truyền những câu chuyện kỳ lạ như hạt giống. Bạn nghĩ, sử dụng trực tiếp thẻ tốc độ dòng chảy 5 năm. Thời gian trong thế giới của người chớt bắt đầu tăng tốc. Một ngày trôi qua, Sadako và Tô Mâu đều rút lui. Ngày hôm sau, mọi người mang theo đủ loại vật tư, bắt đầu tìm kiếm nơi an toàn. Ngày thứ 3 mọi người phát hiện, không có nơi nào an toàn trong thành phố cả. Ngày thứ 4, có người bắt đầu bước ra khỏi thành phố. Ngày thứ 5, có người thấy Sadako, đồ tể đầu heo Phú Giang chạy trốn vì sợ hãi. Ngày thứ 6, cuối cùng cũng có người phát hiện ra vùng đất mới, ở lại đây sinh sôi nảy nở. Ngày thứ 7, hơi thở của cái chớt bùng nổ. Tất cả những người chưa tìm thấy mảnh đất mới đều đã chết. 5 năm trôi qua,
1.000 người chạy trốn đến vùng đất mới. Trong thời gian này, khám phá thế giới bên ngoài của cái chết. Về những sinh vật kỳ lạ, những chuyện này dần dần bị coi như một loại tin đồn. Những câu chuyện kinh dị được kể cho con cháu của họ. Tất cả là người sáng tạo, bạn nhìn thấy tất cả trong mắt, và sau thử thách thế giới này, cấp bậc của Phú Giang cũng thành công đột phá đến cấp 2. Điên yêu ghét hoàn toàn có khả năng, thời gian có hiệu lực rút ngắn và nâng cao thông qua hình ảnh, hiệu ứng hấp dẫn của các phương tiện không giao diện như video. Bạn rất hài lòng với kết quả này. Bạn đã thoát khỏi thế giới của mình, nhưng không muốn rời khỏi thế giới, nhưng lại có một tin tức khiến bạn vô cùng ngạc nhiên.